Giữa một kiếp nhân sinh vô thường, tại sao có những người chỉ vì một lời chê bai bâng quơ hay một chút xích mích cỏn con với hàng xóm láng giềng mà nằm trằn trọc ôm cục tức suốt cả một năm trời ròng rã? Trong khi đó, lại có những bậc trượng phu, phụ nữ đi qua đại nạn khuynh gia bại sản, lại vẫn giữ được phong thái thong dong dọn dẹp lại tàn dư như không có chuyện gì quét qua đời mình. Chìa khóa phân định hai lối sống một trời một vực ấy ẩn giấu ở đâu? Hôm nay, Phật môn Tâm Pháp xin mạng phép gửi đến quý thính giả một câu chuyện thâm sâu của Đức Thế Tôn. Qua đó làm chiếc gương để tự mỗi chúng ta soi lại xem, khoảng ngực tâm hồn mình hiện tại đang chỉ là một bát nước nhỏ chật hẹp đong đầy đắng cay, hay đã đủ rộng mở thành một mặt hồ mênh mông an tịnh. Chuyện kể lại rằng, thuở Đức Phật còn tại thế, trong tăng đoàn có một vị tỳ kheo trẻ ngày qua tháng lại chỉ biết thở vắng than dài. Vị sư trẻ cảm thấy lúc nào cũng ném vào mặt ông những điều bất công, oan ức. Lát thì huynh đệ không hiểu ý, lát thì bát cơm tỳ kheo khất thực mặn nhạt khó nuốt, lúc thì thời tiết lạnh buốt thấu xương. Nhìn đâu ông cũng chỉ thấy đau khổ bủa dây, sân hận như than hồng âm ỉ nung náo không ngừng sụt sôi trong cuống họng. Một ngày nọ, Đức Phật dặn vị sư trẻ đi múc một bát nước, rồi bốc một nắm muối bỏ vào bát nước khuấy đều lên. Ngài ôn tồn bảo, nay con hãy uống một ngụm nước trong bát này đi, mùi vị nó ra sao? Vị sư trẻ miễn cưỡng nhấp môi rồi nhăn mặt thưa, bạch Thế Tôn, nước này mặn chát đến tê ruột đầu lưỡi, con không tài nào nuốt nổi một giọt qua cổ họng. Đức Phật nghe vậy, hiền lộ nụ cười từ ái. Ngài lại bảo đồ đệ, được rồi, giờ con hãy bốc một nắm muối y hệt như thế, theo ta ra ngoài bờ hồ kia. Đứng trước mặt hồ nước tĩnh lặng mênh mông, Đức Phật nhẹ nhàng bảo vị tỳ kheo dung tay rải nắm muối kia xuống lòng hồ, rồi múc một ngụm nước hồ uống vào. Mùi vị bề mặt hồ thu này ra sao? Nó có còn mặn chát đắng nghét nữa không? Phật khẽ hỏi. Vị sư trẻ uống xong đoạn gật đầu thưa ngay, bạch Thế Tôn, nước hồ vẫn thật thanh khiết và mát mẻ, con không thấy một vị mặn của nắm muối kia rớt lại. Đức Phật lúc bấy giờ mới dỗ dai vị tỳ kheo trẻ, giọng trang nghiêm, này con, những đau khổ bất như ý, những oan khuất phỉ báng và nghịch cảnh mà con gặp phải trong kiếp này, chung quy lại cũng chỉ giống như một nắm muối. Lượng muối cho vào bát ném xuống hồ là hoàn toàn bằng nhau. Việc nước mặn chát đớn đau không thể nuốt trôi, hay thanh khiết ngọt lành hòa vào muôn trượng, không hề nằm ở nắm muối nhỏ bé, mà nó nằm chính ở thể tích của vật đang chứa đó. Quý vị hỡi, những biến cố xui rủi, những lời đâm thọc của đồng nghiệp, hay cái nguýt dài, chúng là nắm muối định mệnh của trần gian mà bất cứ ai hít thở đều phải lãnh trọn. Dù là một ông hoàng bà chúa hay người hành khất lang thang, mỗi ngày thế gian đều sòng phẳng quăng vào đời ta những nắm muối cay xè. Nhưng điểm mấu chốt của cuộc giằng co này là gì? Là ta dành cả đời oán thán, vật vã tìm cách dùng nhíp nhặt từng hạt muối ra khỏi bát nước bé xíu của mình? Hay là ta khôn ngoan mượn chính sự tu tập để phá vỡ dần cái thành bát chật hẹp đó, mở rộng thênh thang như một hồ nước? Một khi tâm ta nhỏ nhen như chiếc bát sức mẻ quanh quẩn cái tôi, vì sao lại là tôi, vì sao lại nói tôi thế này thế kia, thì chỉ một nhúng muối phỉ báng tầm phào cắt ké cũng đủ để đầu độc toàn bộ chuỗi ngày thanh bình, biến ta thành một kẻ cáo bẳn cộc cằn vất dưỡng oán hận xám ngoét cả một góc hiên nhà. Trọn kiếp bới móc nhau từng lời bóng gió, so đo từng đồng tiền lẻ lợi danh, ghim guốc những nợ nần thâm thù không đáng nhất. Nhưng nếu vòng tay, lòng từ bi và sự kiên nhẫn thấu suốt của ta được tu dưỡng nới lỏng ra bao la như một hồ nước biếc trong gieo mênh mông, thì dẫu số phận có ném thêm 10 nắm muối, 100 nắm muối đổ ập vào, chúng cũng sẽ lẳng lặng rơi thõm chìm lắng dần xuống tận đáy bùn êm ái, vĩnh viễn không đủ sức làm đục ngầu hay làm chát lựng đi nổi một hơi thở tĩnh mịch bình an. Nắm muối vốn không có quyền quyết định nó có làm ta đau khổ hay không, nó chỉ là tấm giấy quỳ bóc trần diện mạo của chính đồ chứa đựng nó. Nếu quý vị thấy được phần nào an tĩnh và bỡ ngỡ tỉnh ngộ qua tách trà pháp luân đạo vị nương nhờ trên, hãy khoan thai thả tay gửi lại một cái đăng ký cho kênh Phật môn Tâm Pháp, gõ nhẹ chiếc chuông nhỏ để những thanh âm trí tuệ xa xưa được dịp đồng hành, thắp lại hơi ấm sưởi rang lồng ngực cho quý vị giữa bề bộn cuộc sống nhiễu nhương ở thời khắc bất chợt. Đừng quên chia sẻ đến những ai hiện đang loay quay kẹt cứng với bát nước mặn đắng nghét của chính họ. Chúc quý vị một ngày trút bỏ xiềng xích, thông dong nhẹ gánh giữa dòng, và sớm khơi thông được mạch sống an nhàn trong sâu thẳm nhất tâm tư.